Nhắc tới Brunei, người ta gần như lập tức nghĩ đến giàu có. Một quốc gia nhỏ ở Đông Nam Á, dân số khoảng nửa triệu người, nhưng lại nổi tiếng với mức sống cao, phúc lợi hào phóng và một ông quốc vương thuộc nhóm giàu có nhất trên thế giới. Người ta vẫn truyền tai nhau rằng ở Brunei xăng rẻ như nước, y tế và giáo dục gần như miễn phí, thuế thu nhập cá nhân hầu như bằng không. Hình ảnh Brunei trong mắt nhiều người giống như một xứ sở dầu mỏ thu nhỏ, nơi nhà nước dùng tiền để nuôi dân, còn người dân thì sống khá ung dung, ít áp lực mưu sinh. Nhưng điều thú vị là Brunei không hề có nhiều dầu hơn Việt Nam, thậm chí là còn kém Việt Nam vài lần. Vậy câu hỏi đặt ra là vì sao một đất nước ít dầu hơn Việt Nam nhưng lại giàu có đến như vậy? Nếu nhìn vào thu nhập bình quân đầu người, sự chênh lệch giữa Brunei và Việt Nam là cực kỳ lớn. Brunei hiện có GDP bình quân đầu người dao động trong khoảng từ 35.000 đến 40.000 đô la Mỹ một năm, tùy theo giá dầu từng năm. Trong khi đó, Việt Nam ở mức 4.500 cho đến 5.000 đô la Mỹ một năm. Nghĩa là một người Brunei trung bình giàu gấp 7 đến 8 lần một người Việt Nam. Điều quan trọng là mức thu nhập này không đến từ việc làm việc căng thẳng hay là năng suất lao động siêu cao, mà phần lớn đến từ phân phối lại tiền dầu khí. Với người Brunei, ngay từ khi sinh ra, họ đã mặc định được sống trong một xã hội mà y tế gần như miễn phí, giáo dục miễn phí, thuế thu nhập cá nhân gần như bằng không, nhà ở, điện nước, xăng dầu được trợ giá rất mạnh. Nói nôm na, thu nhập cao ở Brunei không chỉ nằm ở tiền kiếm được mà còn nằm ở số tiền không phải chi ra. Nhưng cũng phải thừa nhận rằng đấy là thu nhập bình quân đầu người, tức là tính chia bình quân cho mỗi người. Còn nếu tính về quy mô nền kinh tế thì GDP danh nghĩa của Brunei chỉ khoảng 15 cho đến 17 tỷ đô la Mỹ mỗi năm, tức là nhỏ hơn rất nhiều so với Việt Nam. Chúng ta đặt mục tiêu là vượt 500 tỷ đô la Mỹ. Và nếu chỉ nhìn vào con số này, Brunei thậm chí còn không bằng một tỉnh thành kinh tế mạnh của Việt Nam. Ví dụ, quy mô kinh tế của Brunei còn kém cả Hải Phòng. Người ta cứ truyền tai nhau rằng Brunei có nhiều dầu mỏ hơn Việt Nam, nhưng sự thật là như thế nào? Sự thật là trữ lượng dầu thô đã được chứng minh của Brunei vào khoảng 1 đến 1,2 tỷ thùng. Cứ tỷ nghe cảm giác là nhiều, nhưng mà Việt Nam có khoảng 4 đến 4,5 tỷ thùng, tức là nhiều hơn Brunei khoảng 3 đến 4 lần nếu so thuần về số lượng. Về mặt tài nguyên thì Brunei không phải là một quốc gia dầu mỏ lớn. Họ không thể so sánh với những quốc gia Trung Đông, không thể so sánh với Nga, không thể so sánh với Indonesia, Malaysia trong khu vực và cũng không thể so sánh với Việt Nam. Nhưng có một chi tiết mang tính quyết định, đó là Brunei chỉ có khoảng 450.000 dân, chưa đầy nửa triệu dân, còn Việt Nam thì có hơn 100 triệu dân. Thế nên khi chia tài nguyên ra, ví dụ thì Brunei sẽ chia trung bình như thế này, họ sẽ có 1 tỷ thùng dầu trên 0,45 triệu dân, còn Việt Nam là 4,5 tỷ thùng dầu trên hẳn 100 triệu dân. Kết quả là dầu trên đầu người của Brunei cao gấp hàng chục lần Việt Nam, dù tổng trữ lượng của họ thì thấp hơn nhiều. Thế nên việc Brunei giàu hơn Việt Nam thực ra cũng lại là một điều rất dễ hiểu, bởi bản chất họ sống trong một bài toán ít người, ít việc phải lo. Đây là một quốc gia diện tích nhỏ, dân số ít, không phải gánh trên vai một hệ thống hạ tầng khổng lồ trải dài hàng nghìn km, cũng không phải chi tiêu dàn trải cho quá trình công nghiệp hóa trên diện rộng. Nhờ vậy mà toàn bộ nguồn tiền từ dầu khí thu được không bị loãng ra mà có thể tập trung trực tiếp vào ngân sách nhà nước, phúc lợi xã hội và các quỹ dự trữ quốc gia, tạo ra một mô hình nhà nước bao cấp rất mạnh, nơi đời sống người dân được đảm bảo ở mức rất cao. Trong khi đó, Việt Nam dù sở hữu trữ lượng dầu khí lớn hơn lại phải giải một bài toán hoàn toàn khác. Việt Nam phải nuôi một hệ thống giao thông quy mô toàn quốc, đầu tư cho giáo dục và y tế của hơn 100 triệu dân, đồng thời phải phát triển cả công nghiệp, nông nghiệp, xuất khẩu và liên tục bù đắp ở những vùng nghèo, vùng sâu, vùng xa, vùng đặc biệt khó khăn. Tiền vì thế, nguồn lực vì thế bị phân tán ra nhiều hướng, không thể dồn toàn bộ để nâng cấp mức sống ngay lập tức cho từng cá nhân. Nói một cách dễ hình dung, Brunei giống như một gia đình có 5 người con nhưng bất ngờ trúng một mỏ vàng nên ai cũng sống thoải mái, đầy đủ. Còn Việt Nam giống như một đại gia đình hơn 1.000 người con, có ruộng đất, có nhà cửa, có tài nguyên trong tay, nhưng mỗi cái khoản kiếm được về đều phải chia nhỏ để lo đủ thứ chi tiêu, ăn học, chữa bệnh đến xây dựng tương lai lâu dài. Vì vậy, giàu hay nghèo trong trường hợp này không nằm ở tổng tài sản sở hữu mà nằm ở việc tài sản ấy được chia cho bao nhiêu người. Và đó chính là chìa khóa để hiểu vì sao Brunei ít giàu hơn Việt Nam nhưng lại giàu có hơn, bởi vì họ có ít dân hơn và chia đầu người thì người dân của họ đều rất là sung túc. Vậy thì dầu mỏ quan trọng với Brunei đến mức nào? Với Brunei thì dầu mỏ không chỉ là một ngành kinh tế mà đúng nghĩa là xương sống của cả đất nước, là nhịp thở của cả đất nước. Tiền mà Brunei vận hành quốc gia, từ ngân sách nhà nước cho đến đời sống người dân, phần lớn đều đi đến từ dầu và khí.
Dầu khí hiện nay chiếm khoảng 60 cho đến 70% GDP, gánh gần như toàn bộ nguồn thu ngân sách và cũng là nguồn ngoại tệ chính của Brunei. Có thể hiểu đơn giản như thế này, nếu không có dầu mỏ thì Brunei gần như không có gì để mà nền kinh tế vận hành cả. Nhờ tiền dầu, Brunei mới xây dựng được một mô hình mà nhiều nước chỉ dám ước. Nhà nước bao cấp rất mạnh, người dân đi bệnh viện hầu như là không phải lo viện phí, con cái đi học không phải đóng tiền như ở nhiều nơi khác, thuế thu nhập cá nhân gần như bằng không, xăng dầu rẻ, điện nước được trợ giá, nhà ở cũng có hỗ trợ. Vì thế nên cuộc sống ở Brunei ít áp lực cạnh tranh, người dân không phải chạy đua để kiếm sống quá căng thẳng. Cuộc sống nhìn chung là ổn định, chậm rãi, an toàn. Nhiều người vẫn nói đùa với nhau rằng sinh ra ở Brunei cũng đã là sinh ra ở vạch đích. Nhưng cái gì cũng có giá của nó. Chính vì dựa quá nhiều vào dầu khí, Brunei phụ thuộc gần như tuyệt đối vào giá dầu của thế giới. Giá dầu cao thì ngân sách thoải mái, kinh tế ổn định, bán được nhiều tiền. Nhưng chỉ cần giá dầu tụt mạnh, Brunei sẽ chậm lại ngay. Có những năm, GDP gần như đứng yên chỉ vì dầu mất giá. Điều này cho thấy Brunei thì giàu có thật, nhưng dầu kiểu này thì cũng hơi bấp bênh. Chỉ cần thị trường năng lượng rung lắc là cảm nhận được ngay. Brunei cũng hiểu rất rõ rủi ro này nên nhiều năm qua họ đã cố gắng tìm đường thoát khỏi sự phụ thuộc vào dầu khí. Họ đầu tư vào du lịch, nhưng mà đất nước này nhỏ, văn hóa bảo thủ, một quốc gia Hồi giáo nên du lịch cũng không thể bùng nổ như những nước khác trong khu vực Đông Nam Á. Bé tí như vậy thì đi chơi ở đâu? Họ phát triển dịch vụ tài chính Hồi giáo, nhưng lĩnh vực này lại vấp phải sự cạnh tranh trực tiếp với những trung tâm mạnh sẵn có, đặc biệt là những nước ở Trung Đông. Họ đã làm rất tốt chuyện này. Họ xây dựng công nghiệp Hồi giáo nhưng quy mô dân số quá nhỏ khiến sản xuất khó mở rộng nhanh. Thế nên ở thời điểm này, dầu mỏ vẫn như bình oxy của Brunei. Có dầu thì sống khỏe, sống ổn, sống ở mức cao. Thiếu dầu thì mọi thứ lập tức khó khăn. Brunei vì thế vừa là một quốc gia rất giàu ở Đông Nam Á, vừa là một ví dụ điển hình cho câu chuyện giàu nhờ giàu thì sướng thật, nhưng cũng rất dễ tổn thương nếu không tìm được con đường khác để mà đi tiếp. Một câu hỏi nữa được đặt ra đó là Brunei đến bao giờ thì hết dầu mỏ và đến bao giờ thì hết dầu có. Với Brunei thì cái câu hỏi này không phải là điều gì đó quá xa lạ mà thực ra đã được chính họ trăn trở trong suốt những năm qua. Theo các ước tính phổ biến, trữ lượng dầu đã được chứng minh vào khoảng 1 đến 1,2 tỷ thùng và nếu cứ khai thác như hiện nay, Brunei vẫn còn dầu cho khoảng 20 cho đến 30 năm nữa. 20 cho đến 30 năm với một quốc gia mà phụ thuộc quá nhiều vào dầu mỏ như vậy, phụ thuộc phần lớn ngân sách vào dầu mỏ như vậy thì quãng thời gian đó nó trôi qua rất nhanh. Điều quan trọng cần hiểu là dầu mỏ không biến mất trong một ngày. Nó không giống như một cái công tắc bật tắt trước khi hết dầu. Brunei sẽ trải qua một giai đoạn dài mà sản lượng sẽ giảm dần theo từng năm. Các mỏ dễ khai thác sẽ cạn trước, mỏ khó khai thác còn lại thì chi phí ngày càng cao, lợi nhuận vì thế cũng mỏng dần. Nói cách khác, Brunei sẽ không đột ngột nghèo đi mà mức độ dầu của họ sẽ hao mòn từ từ, giống như một chiếc máy từng chạy rất khỏe, sau đó thì dần dần giảm tốc. Thực tế dấu hiệu này đã xuất hiện sau cú sốc giá dầu toàn cầu vào năm 2014. Kinh tế Brunei đã chậm lại rõ rệt. Có những năm GDP từng tăng rất thấp, thậm chí gần như là đứng yên. Mức sống của người dân thì vẫn cao, nhưng nhà nước bắt đầu thận trọng hơn trong chi tiêu, dè sẻn hơn, nhìn trước ngó sau, không còn thoải mái bao cấp như đời đầu. Cơ hội việc làm mới cũng ít hơn, đặc biệt với giới trẻ. Áp lực phải tự thân vận động cũng dần tăng lên. Điều này cho thấy cái việc sống khỏe nhờ dầu cũng đã bắt đầu cần phải suy nghĩ lại. Tuy vậy, nói Brunei sẽ hết dầu có thì cũng không hẳn là chính xác. Với dân số ít, trình độ sống đã cao và các quỹ tích lũy từ nhiều thập kỷ dầu mỏ, Brunei vẫn có một sự chuẩn bị an toàn và tin cậy. Kịch bản dễ xảy ra nhất không phải là sụp đổ mà chuyển từ trạng thái rất giàu sang trạng thái khá giả và chi tiêu thì nhẹ tay hơn, rồi dần ổn định ở mức sống cao nhưng ít hào phóng như trước. Trong tương lai, nếu Brunei không tìm được nguồn thu đủ lớn để thay thế dầu khí thì nước này sẽ phải quen với một thực tế. Nhà nước sẽ giảm dần bao cấp, người dân phải tự lo nhiều hơn, cạnh tranh trong công việc và đời sống sẽ tăng lên bởi vì tự lo thì phải cạnh tranh với nhau. Đó sẽ là một sự thay đổi chậm nhưng sâu, đánh dấu thời điểm Brunei chuyển từ kỷ nguyên dầu mỏ sang kỷ nguyên hậu dầu mỏ, chứ không phải là khoảnh khắc hút hết dầu một phát là trở nên nghèo ngay như nhiều người vẫn hình dung. Kết luận của câu chuyện này, vì sao Brunei ít dầu mỏ hơn Việt Nam nhưng lại giàu có hơn Việt Nam? Bởi vì họ ít dân hơn thì dầu mỏ chia cho ít người hơn và nhà nước dùng tiền để nuôi trực tiếp đời sống dân cư. Trong khi đó Việt Nam tuy nhiều dầu hơn nhưng phải dùng tài nguyên ấy để nuôi một nền kinh tế lớn và phục vụ hàng trăm triệu nhu cầu khác nhau. Và đây chính là lý do vì sao Brunei ít dầu khí hơn Việt Nam nhưng lại giàu có hơn Việt Nam, và cũng là ví dụ rất điển hình cho một chân lý của kinh tế. Tài nguyên chỉ thực sự giàu khi chia cho số ít người mà thôi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.
Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.